ơi, con có gì đấy con? Đây giờ con có này nè. Đo cho các bạn coi coi con. Nè, cái gì? Trời ơi, cái đồ chơi mới cũng xinh đẹp ghê chứ kìa. Nè, nữa nè. Khui ra cho các bạn coi đi con. Nè, nữa nè. Đâu, để con coi coi. Đâu, có cái gì? Nè. Ủa, Polica kìa. Rồi con khui đi con. Ý da. Khui được không? Khui được không con? Cua được rồi. Không khui được để bác khui cho. Không cua được rồi này. Không cua được. Rồi khui cho nha. Được không? Rồi, Sao mặn không? mặn ghê luôn á. Đâu không coi có gì con? Có bạn coi có gì con? Có cái này. Cái này là cái đồ lắp ráp đó nha các bạn. Em thì mất rồi có rồi Hướng dẫn đâu. nó rồi. Mình sẽ hướng dẫn cho nó nè. Cái này à. Đây nè. Đúng không? Cái đồ lắp ráp đó nha các bạn. Có gì đồ chơi ghê đi kìa. Xin cho các bạn coi coi cái này bán gì con. Cái này cái sách hướng dẫn của nó phải không con? Đúng rồi. Yeah. Coi trong này có gì không con? Bọc lại quá. Đây là xếp đây. Rồi con khui cái đó ra xếp đi con. Con xếp cho các bạn coi đi con. Mày chắc phải xếp lâu lắm rồi. Xếp lâu Ba lắm. cua đây cho con đây. Nó xếp lắm rồi. Ba xếp cho con. Ba lá dùng sân coi. Rồi để bà đáp cho thằng Sơn nha. Được. Rồi con lấy ra đây bà đáp cho. Sao con lấy cái đốc điệu bên này nó có lộn rồi sao? Lộn nó bà đáp cũng bị con, cái này như bên này mà. Phải Không không? phải này là cái này. Phải không? Cái này cái này. Vậy là của bên đó đó. Con đáp vô đi. Đây là cái chân của nó đâu? Con coi coi xem nó có bên này không nha. Ủa cái cặp sát đâu? Cái đầu của cặp sát đâu? Thấy cái này không con? Để ba coi coi. Cái này có phải đầu cảnh sát không? Trong đây đầu cặp sát này. Cái đầu cảnh sát ở trong này nè. Đúng rồi. Rồi giờ ba ráp dòng Sơn nha. Đây là cua này ra. Cái xe tội phạm vậy là xong rồi đó nha. Thì Để nha các bạn ơi. Xe tội phạm nó vậy nè. Đâu con chạy với các bạn coi thử cho xem.
và quay cho các bạn coi cái xe tội phạm đó. Xe tội phạm nó chạy nè. Xe mặt con chó một trước nữa kìa. Đúng rồi. Không chạy vòng thì làm sao không? Có chạy được không? Nó chạy được luôn nha. Ta ba chạy xe tội phạm đi. Nhưng mà phải ráp cái xe cảnh sát đã. Ráp xong xe cảnh sát rồi đấy con chạy xe tội phạm này nha. Bay xe tội phạm xong chạy xe cảnh sát nha. Ghê chứ. Cái phải chú cảnh sát không con? Đúng. Sao chú cảnh sát nằm đó rồi? Thì thôi giờ mình ráp xe cảnh sát nha con. Được. Bay xe tội phạm đi. Mình sang xe cảnh sát. Để ba ráp nha. Được. Rồi cuối cùng cũng xong. Xe police hai đâu rồi con? Nè. Đâu cho các bạn coi. Đẹp ghê chưa? Police hai cũng xưng xong rồi nè. Thích không con? Sao ơi, thích không? Thích. Thôi con chạy cho các bạn coi thử coi. Nữa. Sao rớt này hoài vậy? Cái nào rớt con? Sao cái này Đâu để ba coi thử coi hoài? nha. Coi cái nào rớt nha. Rớt thì ba gắn lại thôi có gì đâu. Sao nó cứ rớt hoài vậy? Nãy nó không rớt mà. Nó chạy nó dằn dằn sao nó rớt như sao? Đâu? Hay là cái chỗ đó phải chỗ để của nó? Cỏ vải mà. Phải ha. Đúng. Kỳ quá ha. Đúng. Đi cái chị nhân nó rớt. Chắc là chạy nhanh quá nó rớt gì nữa. Bây giờ xe này đi. Rồi để ba chạy với con nha. Ừ. Để con chạy vô và các bạn coi một vòng thử đi, ba chạy với con. Chạy thử coi. Ý nó rớt rồi kìa. Ý nó rớt là gì? Rồi thôi, ba chạy với con nha. Thì thôi cái video này của mình quay tới đây là hết rồi nha các bạn. Bye bye các bạn đi con. Bye bye.